mà. Yêu nhau tìm đến bên nhau, hương nên nồng thắm thêm sâu, ngọt ngào cay đắng, nhớ nhung giận hờn lo lắng, vì hạnh phúc mãi mãi là tình yêu. Như sao mai lấp lánh giữa không gian mùa xuân, như trăng tròn dịu mát sáng soi cho ngày vui hạnh phúc có anh và có em.
chung xa ai còn vẫn hương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có ngôi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kịp đường. Ngày anh nghèo để đứng đây ấm lại mùa đơn giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết tơ. Dạ, trong khi đó gia đình chúng tôi có mang đến 8 năm lễ vật. Một là mâm quan, thứ hai là mấy chị dạ. Là mâm bánh mì, thứ ba là mâm trà, thứ tư là mâm rượu, thứ năm là mâm lá cầu cao, thứ sáu là mâm trái cây, thứ bảy là mâm cua đất, và thứ tám là mâm vàng tiền. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Ngày anh đến còn cặp nhẫn cưới là một tròn, và cái tiền đeo cổ là 1.5 cây, cái tiền đeo tay thì 5 chỉ, và còn cái tiền đồng thì 200 triệu, và cái tiền đeo cổ là 50 triệu. Tôi xin trình bày cho một tòa nhà giới trước này. Bây giờ xin cho dâu ra để mà nói với anh mẹ rất thương em, thương vì nết na nhu mì ngoan hiền. Ý mẹ thầm mong em là dâu, xin em một câu hẹn ước cậy người qua môi mái châu cầu.
chàng thương em xin lại thương. Ba em mẹ em đồng ý phần làm con cúi đầu. Cô sao đi bên anh thật vui sao? Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Chiếc nhẫn thiêng liêng cho ngày vui lứa đôi tuyệt vời. Chào anh chiếc nhẫn thiêng liêng trong ngày vui lứa đôi rực rỡ. Cùng hát lên lời trái tim, giữ tình yêu dâng song thân yêu dấu. Tặng đó hoa hồng ngát hương, giữ tình yêu chung vui với lòng bồi hồi sao thương nhớ. Ngày đầu tình yêu bơ ngỡ giấc mơ hồng, để một ngày tình kết trái nhịp rộn ràng tim say đắm với tình yêu. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau. Sam
Rồi mời hai bác. Chú Tiết gọi là ba lớn lên. Chú. Cùng đi. Cùng đi luôn. Rồi. Là anh chị hai và anh hai anh rể của chú rể. Cười lên chứ. Rồi. Rồi. Dòng đây nè, chú Chí ơi, dòng đây, dòng con, cười. Dạ. Bố anh nhảy hồi nãy. Đứng gần vô, chụp hình luôn. Rồi, dòng mời mấy con nha, cười cười nè. Hai, ba, chú Chí, dòng đây. Rồi đứng gần vô giờ mười con nè, giờ mười đang chụp hình nè, chú Chí ơi, hai ba cười cười lên. Dạ rồi. Đưa cái vỏ tình mình nó cầm. Dạ rồi đứng gần vô luôn chị, anh đứng gần vô. Rồi giờ mời đây nè, cô dâu cũng vậy, giờ mời đây luôn, hai ba giờ máy này nè chị cười. Chị rồi rồi đó, cô cũng biết cần cho chụp hình luôn. Rồi giờ mời đây nè, rồi cười tươi, giờ lớn nè chú biết ơi cười. Rồi đứng gần vô, giờ mời đây nè, chị tới nè, 2, 3, 4. Rồi mời hai người bà, giờ mời con luôn nha, chị tới nha, 2, 3, chị tới, chị để gì? Rồi. Mời chú đứng gần, rồi giờ mời đây nha, chị tới nha. Mẹ nhìn đây nè mẹ ơi, mẹ nhìn đây luôn, rồi tươi lên. Chú gãy dầm đây luôn nè, 2, 3, cười tươi. Rồi, cô dâu chú gãy dầm đây cười tươi lên nè, 2, 3, cười tươi. Cảm ơn, dầm đây nè cô dâu. Vậy mình cho chàng vỗ tay cho vui vui luôn cậu. Mình chỉ cần nhau thôi, em bên anh.
Của anh Nguyễn Thanh Triết, kết duyên cùng chị Trần Ngọc Ngân. Thay mặt nhà hàng kính chúc anh chị
chịu trăm năm tình yêu mặn và cầu nghĩa phu thê, và đồng thời cũng xin chúc cho tài tử Vị Quan Thất được dồi dào sức khỏe cùng với gia đình an khang hạnh phúc. Và sau đây để bắt đầu chương trình, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu sự hiện diện của đại diện chủ hôn hai gia đình. Đầu tiên xin trân trọng kính mời đại diện chủ hôn họ nhà trai và Phan Thị Điểm là mẹ của chú rể hãy cứ lên sân khấu ra mắt toàn thể quý vị quan khách. Xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật đông nhiệt để đón chào đại diện chủ hôn họ nhà trai. Về phía chủ hôn họ nhà gái xin trân trọng kính mời bà Diên Phương Nữ là mẹ của cô dâu hãy cứ lên sân khấu ra mắt toàn thể quý vị quan khách. Một lần nữa xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật đông nhiệt để đón chào chủ hôn họ nhà gái. Trong giây phút đăng quang trọng đại này, chúng tôi xin kính mời quý vị chúng ta hãy cùng chứng kiến và cùng chúc mừng cho đôi hình ảnh đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời chú Đại An, Thanh Chiết và cô dâu chị Ngọc Ngân hãy cùng tiến lên lễ đài hạnh phúc. Xin quý vị hãy dành cho cô dâu và chú Đại An kèm một tay thật nồng nhiệt. Bông nữa thay mặt chủ hôn hai gia đình cùng cô dâu và chú rể xin chúc quý vị được vạn sự như ý cùng với gia đình an khang hạnh phúc. Và sau đây là nghi thức tiễn rượu. Yes.
cho say cùng vui em ơi, uống cho say cùng vui anh ơi. Anh em ta lâu ngày gặp nhau, nâng ly ta chúc ngày vui mới, uống cho say ngất cuộc đời. Uống cho say cậu hai anh ba, uống cho say chị năm anh tư, bên nhau chung vui cùng can ly, anh em ta 100% vô, uống cho quên hết đường về. Cuộc đời luôn đầy sóng gió, đời người lúc vui lúc khó, chi bằng anh em ta lâu ngày gặp nhau lại ra cho đã cái cuộc đời. Uống cho say 1 2 3 vô, uống cho say cùng nhau nâng ly, câu ca hân hoan niềm hạnh phúc, vui say cho tâm hồn phơi phới, uống cho quên hết sự đời, quên hết sự đời. Em ơi, uống cho say cùng vui anh ơi. Anh em ta lâu ngày gặp nhau, nước ly ta chúc ngày vui mới, uống cho say ngất cuộc đời. Uống cho say cậu hai anh ba, uống cho say chị năm anh tư, bên nhau chung vui cùng can ly, anh em ta 100% vô, uống cho quên hết đường về. Cuộc đời luôn đầy sóng gió, đời người lúc vui lúc khó, chi bằng anh em ta lâu ngày gặp nhau lại ra cho đã cái cuộc đời. Uống cho say 1 2 3 vô, uống cho say cùng nhau nâng ly, câu ca hân hoan niềm hạnh phúc, vui say cho tâm hồn phơi phới, uống cho quên hết sự đời, quên hết sự đời. Câu ca hân hoan niềm hạnh phúc, vui say cho tâm hồn phơi phới, uống cho quên hết cái sự đời. Yeah.
thấy những vòng tay mình đang còn nhau đây. Những lớp mây sâu này đã trôi vào đám cháy. Tiếc thôi anh kênh chi à, anh không quên đi à, anh không quên đi vào những chương trình nào. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đêm bao nhiêu nghĩ suy không thể không buồn. Những chuyện vui bên em có khi anh sợ tan biến, vì anh biết khoảng cách sẽ dần giết ta theo thời gian. Sợ mất em, đôi mắt lại u sầu. Biết làm sao khi anh đã yêu em nhiều như vậy. Muốn kể bên em tôi mỗi giây nhưng ngại cho em. Là con gái cứ phải bận lòng đắn đo khi hẹn hò. Làm thế nào để có thể bên nhau như đã hứa. Có lẽ cần một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh. Để chẳng may đường về chưa đông đã xe. Chờ che em này, cái gật đầu dù trắng sáng rong nhưng chỉ cần được bên em để sẽ chia. Và dù cho ai có lỗi sẽ là anh giữ chân em lại, vì tìm được nhau phải đâu dễ dàng. Thì bên nhau